The developers of this particular hotel have developed numerous other hotels, so they're not new to building hotels and developing them. So they become what's called the JCE, or the Jobs Creating Entity, for your EB-5 project. They're very strong, economically strong. They have a lot of equity into the project. They don't necessarily need to have EB-5 investment for their capital stack, but it makes it nice to have it because they want to bring in or allow opportunity for 56 investors to come into the U.S. through this project. Now, the NCE, which is where the EB-5 investors would invest, we do things a little differently with A-list partners than a lot of other EB-5 developers do. Typically, an EB-5 investor will invest directly into the project. The problem with that is some of your projects are good and some of your projects are not good. And an EB-5 investor risks their money when they make that investment, and they're dependent upon that developer to deliver exactly what they said they would do. The way we organize our EB-5 investors, they are actually investing into a security that is filed with the Securities and Exchange Commission of the United States of America. So the security then becomes the equity partner in the Westin development. The extra benefit or layer of protection for the EB-5 investor is that they have the power of the U.S. government overseeing, making sure that this investment, this security, is run correctly, compliant with the laws of the United States of America, and therefore is less risk of losing money on your capital. Then A-list Partners is the manager of these securities. We manage other securities, and that's what we do. That's our job, is to manage securities that are filed with the SEC. These are all federal securities. So the only investors in this particular security are going to be the 56 EB-5 investors. No other investor can invest in it. All of their money is pulled together and then they purchase an equity position into the Westin South Lake project. Then as managers, we oversee the compliance, in other words, the legal and the accounting of the project to protect the investors. So the investors have a third-party fiduciary, which is us, looking out for their interests. If an investor were to invest directly into a project, then the project is more concerned about their interests. Our only concern is the interest of the investor. So when we work through the process, it takes a while to get your I-526 started, your application started. And we have about a 99% success ratio with our I-526 applicants. But in the event that there's somebody that does not get approved by the United States USCIS, United States Citizenship and Immigration Services, then their investment is then refunded to them. However, while it's being utilized, the moment it goes into the fund and deployed into the project, they are earning 3% on their money. So this 3% is an annual calculation, and it's paid to them quarterly. So they will get a check, or distribution of income, that will either be sent to them back to their state of origin or their country of origin, in this case Vietnam, or if they elect, we can help them. Miss Kathy with the Texas Vietnam Chamber of Commerce can help them open a bank account in the United States, and their distribution or their income can go into that bank account. So these are the two options that they will have. At the end, when they receive their green card and the Westin South Lake is refinanced into what's called a permanent mortgage, then their money is paid back to them and the security is dissolved. It has no more life left to it because it was a single-purpose security. Its only interest was for the 56 investors for this particular project.
We feel that this is one of the strongest opportunities that we have in the EB-5 realm, at least right now it is. What makes it different to work with us as opposed to other EB-5 people is that we treat our investors as if they become our family. And we want to help you navigate your movement into the United States every way we can, whether it be helping you locate the best schools for your children, locate the best housing for your family, locate the best medical care. Whatever it is, we work with you. We just don't take your money and put it into a project. We're going to build a relationship with you. Miss Kathy has, if you come to Austin, I'm going to spoil you because Austin is my hometown. But Miss Kathy has a network of people all across the United States. And she will work with you, and no matter what city you decide you want to reside in, she will work with you and help you make that transition very smoothly and comfortably. And that's the biggest difference that we have, is that one, we're very conservative on our projects that we accept into the EB-5 program. Secondly, our EB-5 investors are a very small percentage of the total capital used to build the project. In this case, it's at roughly 33%. Thirdly, all of our developers put their own money into the project. In this case, roughly 20% of the total capital is coming from equity by the principals. And then the rest of the money is from a loan issued by a U.S. bank. So it's a very strong project financially. Its risk of failure is almost minimal to nothing. Therefore, we feel very comfortable offering this to you as an investment opportunity to make sure that your money's in a safeguarded place so that at the end of the project, not only do you receive your grant loan, you also receive your money back, and you're paid 3% per year while you're going through the process. And that makes us a little different than most other EB-5 programs out there. We know that you're hit every day with an EB-5 opportunity, but there are very few that operate to the level that we operate on, because we're very concerned about the people more so than the money. And that's our focus, is you. You become our friend, our investor, and we protect you. And that's the biggest difference between us and other people. Bây giờ thì xin các bạn gửi câu hỏi lên để chúng tôi có thể trả lời trực tuyến với quý vị. Những câu hỏi nào liên quan đến dự án hoặc là tất cả những câu hỏi gì liên quan mà các bạn muốn được trả lời thì xin mời các bạn đặt câu hỏi. Có thể gửi lên để chúng tôi trả lời trực tuyến luôn ạ. Well, thank you for your sharing. So I propose the first question. Well, the money we transfer, whether we have to do the origin of the money transfer. Xin mời ông David trả lời câu hỏi của anh. Yes. And so, the USCIS does require a 5-year custody of money. They're going to look at the ownership of the money for 5 years to make sure it comes from legal enterprise. And that's going to be standard throughout the United States. There may be people who offer shortcuts to that, but don't fall into that trap, because that could hurt you at the very end. It could hurt you because you could end up going through the process for a year or two, and then the USCIS say, no, we don't like the source of your money. We're going to work with you before you make your investment. Before you send money to one of our projects, we're going to help you with that chain of custody to make sure that you pass that 5-year program, because that's very important. And we don't want you putting money into something that is going to end up causing you discomfort. Okay? Mời các bạn hỏi tiếp ạ. I cannot come to the United States before I recover the money in Vietnam. Before you send money to one of our projects, When we invested in this partner, when we approved by our partnership to withdraw from Vietnam,
Okay. So if your I-526 application is not approved for some reason, then yes, we have mechanisms in our legal documents that state that you can request that your money be sent back to you. It's always going to come back to you at the very worst case, the end of the project. And you're going to earn that 3% during that time. You're treated like an investor. But the way that it works for our case is that if you're denied your application, we immediately replace you with another EB-5 investor. Now, mind you, we are so conservative on underwriting. This particular project allows for 851 jobs, okay, which means we could have 85 EB-5 investors, but we're only allowing 56 to come in. So that we have a number of investors that would be on our wait list. So if an application is denied, then we certainly can replace that investor with a new investor, meaning their money comes in and your money goes back to you. So I want to invest in your project. How long, how many years I can recover my capital? So with the money I want to transfer, can I transfer directly to no corporation, or it should go via the third party? Okay, good question. So when you invest into what's called the NCE, which is the entity that has the asset that you're investing into, you invest directly into that. That is the security that's filed with the SEC, meaning you would wire your money from bank into that account directly. And then that account then invests the money into the project and controls and audits that project and makes sure that the project is performing as it says it's supposed to. Our agreement with the project is so strong that if they make a mistake and they don't pay our investors, we have the right to come in and take over the project and finish it. Again, we're protecting our investors. Very few people do that. If the project goes down, a lot of times investors lose their money. And that's a sad reality. We don't allow that to happen. Now, how long does it take? That depends upon your application process, because every individual is different. It may take you 3 years, it may take you 4, it may take 5, however long it takes for you to get through the application process. Once you have your green card, then the entity can return your capital, because the USCIS says as long as that application is open and pending, your money has to be invested. It can't just sit in the account. It has to be working. But very seldom do I see anyone getting approved in less than 3 years. It usually takes 3 to a total, depending on what country of origin. For example, China takes 6 or 7 years because their government is slower in processing applications. I think Vietnam, Ms. Kathy, is in the 3 to 5 year period. Is that correct? 2 to 4. 2 to 4 year period. 2 to 4 years here in Vietnam. And so once you receive your green card, you are eligible to receive your money back. And believe me, the job creating entity, the developer, the project, would love to have your money back because they don't want to have to pay interest on that money. So some people are going to get out earlier than others, because if we bring someone from China, they're going to have to stay in for 5-6 years. If we bring someone from, say, Brazil, they're going to have to stay in. But once you're in, it doesn't matter about the other investors. All that matters is you and your application. And as fast as you're able to process through the system, it's all an individual thing. No other investor can hold you back. And that's very important to know. Very important to know. So for the investor who have the green card, who
So what kind of the support from the Texas Chamber? So in order to become the member of the Texas Chamber, Cảm ơn em đã cho are there any Texas Chamber requirement? cơ hội để So thank you for trả your lời question. cho em và các bạn. So Thì to respond to and the other. sở dĩ chúng tôi đứng ra bảo trợ cho những dự án EB5 ở Việt Nam ấy là chúng tôi có thể tự hào rằng khác với những cái công ty tư vấn khác là khi các bạn bắt đầu đầu tư hoặc đã đầu tư xong thì bên Mỹ chúng tôi hỗ trợ toàn diện. Thứ nhất là về vấn đề ổn định xã hội, ổn định về kinh tế, về trường học, và các bạn muốn đầu tư tiếp tục hoặc là đầu tư vào chuyện khác, là mua nhà, tìm trường cho các cháu, hoặc là có thể phát triển thêm về kinh tế về thu nhập của các bạn. Chúng tôi đã có những đội ngũ đã từng giúp đỡ như vậy, không phải là bây giờ mà đã từ 9 năm vừa qua. Thì chúng tôi không những là đầu tư về EB5 không, và những dạng đầu tư trực tiếp, mua nhà, mua cơ sở thương mại hoặc là một công ty mới, hoặc kết nối thương mại giữa hai bên member với nhau, Việt Nam và Mỹ. Chúng tôi có rất nhiều member ở Mỹ và mình ở đây cũng rất có nhiều member ở Việt Nam. Thì chúng tôi hỗ trợ các bạn là sau khi các bạn có thẻ xanh và trước khi các bạn có đầu tư mà các bạn muốn mở thêm công ty bên đó, thì chúng tôi đã có những nguồn hướng dẫn và những kênh hướng dẫn từ đầu đến cuối. Khi mà người ta nói câu là đất lạ quê người thì chúng tôi đã từng qua những cái đấy rồi, những mấy chục thập niên trước, thì chúng tôi biết rằng xứ lạ quê người để mà sinh sống nó rất là bỡ ngỡ nếu các bạn không có những người ở bên đó có kinh nghiệm như chúng tôi thành lập công ty là xe đồ cái chỗ nhà ở và các cháu học hành như thế nào, thì nó cũng rất là bỡ ngỡ. Và Mỹ nó lớn lắm chứ nó không phải như Việt Nam mình ở đây đâu. Nguyên cái Texas không là gấp 3 lần Việt Nam, không kể tất cả cái 50 tiểu bang khác. Đấy là vấn đề sau khi các bạn có thẻ xanh. Còn trước khi các bạn có thẻ xanh mà các bạn muốn bắt đầu làm member hoặc là muốn sửa soạn để đầu tư thì chị Minh ở đây là giao qua cho chị Minh sẽ dẫn dắt các bạn ở đây làm sao mà để bắt đầu đầu tư hoặc là trở thành một member của Texas Chamber. How to become the member of the Texas Chamber. Công ty Texas Việt Nam Chamber của chúng tôi hiện đang có văn phòng ở số 108 Lê Minh Xuân, phường 7, quận 10. Website texasvietnamchamber.vn, số điện thoại 0945 687768. Chúng tôi sẽ hỗ trợ cho khách hàng ngay từ bắt đầu thi ký hợp đồng, hỗ trợ về dịch thuật, xếp hồ sơ, tư vấn hồ sơ như thế nào, xúc tiến, theo dõi và đôn đốc luật sư cũng như là phía chủ đầu tư hoàn thành tốt giấy tờ để làm sao mà đạt được hiệu quả nhất. Trở về câu hỏi Texas Việt Nam Chamber thì gia nhập như thế nào, thì chúng tôi cũng xin giới thiệu sơ qua về Texas Việt Nam Chamber. Texas Việt Nam Chamber là một hiệp hội. Chúng tôi muốn mời tất cả những doanh nhân Việt Nam, nhất là những doanh nhân đã, đang và sẽ muốn làm xuất nhập khẩu kết nối với phía Mỹ. Chúng tôi sẽ hỗ trợ các doanh nhân Việt xuất khẩu qua Mỹ cũng như là nhập khẩu từ Mỹ hàng hóa về Việt Nam. Và còn hơn thế nữa, chúng tôi sẽ xây dựng, có thể mở văn phòng cho quý vị ở bất cứ ở nơi nào ở trên nước Mỹ. Cũng như là chúng tôi sẽ tận tay chỉ việc, sẽ mướn nhân công, tư vấn thuê nhà xưởng, tư vấn về thuế, lập thuế cũng như về kế toán cho doanh nghiệp, để làm sao mà doanh nghiệp có thể mà dùng văn phòng ở nước Mỹ làm bàn đạp và tiến ra thế giới, cũng như có thể là quay về Việt Nam với một cái thương hiệu có uy tín hơn. Đó là công việc của chúng tôi. Câu hỏi này thì tôi nhường cho chị Cathy.
Cảm ơn bạn đã gửi văn hóa xã hội Texas. Thì đúng, câu hỏi rất là thực sự thì thường người ta ở đâu thì người ta ở đấy. Và chúng tôi thường là chúng tôi khuyến khích khách của chúng tôi nên sống ở Texas. New York is very good, but we want our client to live in Texas. Cái lý do thứ nhất là về khí hậu. Khí hậu thì nó nóng cũng như Hà Nội hay Sài Gòn mình đó. Và khi mà nó lạnh, nó không có lạnh quá, băng giá thì hầu như không có. Nó chỉ lạnh là các bạn có thể mặc giống như nick ở đây là ấm đủ mùa đông rồi. Và về xã hội thì nó rất cởi mở. Nếu mà nói về vấn đề kỳ thị ấy, thì thực sự là kỳ thị ở đâu cũng có, nhưng mà nó không có lộ ra ngoài. Và một cái đặc biệt nữa là Mỹ thì cái luật kỳ thị nó rất bảo vệ những người minority, là những người nó thiểu số đấy, và có luật lệ đàng hoàng. Thì ở Texas ấy, thì người ta thường người ta nói là ở Texas thì rất là friendly, vui, và công dân thực sự ở đó là những người cao bồi, họ rất yêu quý những người, đặc biệt là Việt Nam mình. Cái đó là sự thật. Thế còn đấy là về khí hậu và con người. Còn xã hội thì Texas là nơi thứ hai trên toàn nước Mỹ có người Việt đông nhất. Vâng, thành phố Austin của chúng tôi thì khoảng 25.000 người Việt thôi, nhỏ. Nó khác với Houston. Houston là thành phố xuất nhập khẩu của bang Texas và là cái cảng lớn thứ nhì trên thế giới. Thì ở đó có Houston và các vùng phụ cận và 4 đến 500.000 người Việt. Thì quý vị sống ở Houston thì quý vị thực sự là không cần phải học tiếng Mỹ. Mà cái đấy chúng tôi không khuyến khích, nhưng mà nói vậy thôi, là tại vì đường phố này cũng tên Việt Nam, nhà hàng Việt Nam, luật sư Việt Nam, tất cả cái gì cũng là người Việt Nam. Mà trường học cũng vậy, cũng có thầy giáo Việt Nam dạy cho các cháu tiếng Việt. Không khác cái gì ở California hết. Và tiếng Việt là cái ngôn ngữ thứ ba được dùng ở Texas. Ngôn ngữ thứ nhất là đương nhiên tiếng Anh, thứ hai là Spanish tức là tiếng Tây Ban Nha, và thứ ba là ngôn ngữ tiếng Việt dùng nhiều nhất ở Texas. Quý vị đi thì nếu mà ở Houston quý vị không khác thì đi các phố ở Sài Gòn hay Hà Nội. Vâng, đấy là đời sống xã hội. Và về giáo dục thì chúng tôi có thể tự hào rằng Texas và nhất là Austin là một trung tâm giáo dục hàng đầu của Mỹ. Thành phố chúng tôi sống ở Austin là thành phố của giáo dục. Cái trường đại học University of Texas là UT là đứng top 10 trên toàn nước Mỹ, và các cháu phải rất là giỏi mới được nhận vào. Và học sinh Việt Nam mình rất là quý mến trong đó, tại vì học sinh Việt Nam mình rất là nhiều em xuất sắc ở trong đấy, trong đó có con cháu chúng tôi. Đấy là về giáo dục. Và thêm một cái nữa là giáo dục ở Texas tương đối là vẫn rẻ hơn các tiểu bang khác. Và thêm một điều nữa là Texas không có thuế tiểu bang. Ở các tiểu bang khác, sau khi quý vị đóng thuế liên bang xong, quý vị phải đóng thêm thuế tiểu bang. Đó là cái gánh nặng mà thuế má ở Mỹ là các bạn cũng đã hiểu rồi là nó rất nặng. Thì Texas phải nói là họ giàu có, thành họ không cần thuế của quý vị và chúng ta. Đấy. Thêm một điều nữa về Texas thì cái ngoài là kinh tế, xã hội, giáo dục ra, con người ra, thì Texas thêm một điều nữa là nó rất là rộng. Thành ra khi mà chúng ta đến một cái vùng nào mà nó đã phát triển rồi thì cái cơ hội cho chúng ta là rất hạn chế. Còn Texas là nó còn rất nhiều đất và nhiều phương tiện để phát triển, thành ra chúng ta có nhiều cơ hội để phát triển hơn. Thì đấy là về Texas, đôi điều về Texas để các bạn hiểu. Cảm ơn. Bây giờ thì đến phần thứ hai. Chúng tôi xin giới thiệu một cái dự án thứ hai mà Elite Partner đem về, là dự án về kêu gọi vốn đầu tư. Và những cái cơ sở thương mại.
Thì hôm nay Elite Partner đem đến cho quý vị một chương trình rất là tuyệt vời. Thấy của tôi là 10-12%. Khi mà nói đến lợi suất cao thì thực sự Việt Nam mình lợi suất cũng rất là cao, nhưng mà cái vấn đề an toàn là chúng tôi nói đến cái nhấn mạnh của vấn đề đầu tư vào Elite Partner về cái vấn đề lãi suất này thì là nó là an toàn. Và tại sao an toàn? Và cái vấn đề chính phủ liên bang cho phép các bạn phải nộp thuế, còn cái vấn đề quyền lợi thì ông David Owen sẽ giúp các bạn hiểu thêm về cái chương trình kêu gọi vốn đầu tư vào có lợi suất cao này. Your turn. Portfolio? Yes. Okay. So in the United States, we have what's called the Portfolio Interest Exemption Program. It is set up to allow a non-U.S. citizen to invest directly into a fixed return investment in the United States. Usually it's a note, either a corporate note or a real estate note, where you're earning a fixed amount of interest every month. And so you have to earn, it has to be written in such a way that you receive the same amount every single month while your investment is working for you in Texas. The money that you're earning from this investment is not subject to withholding tax in the United States of America, which saves you about 30% taxation. Normally, your large broker houses like Goldman Sachs in New York, they're the ones who have been utilizing this program for their very wealthy clients. It's a lot of work for us to administrate this type of an investment. It's a lot of compliance issues, legal compliance issues, and accounting compliance issues that we have to go through to make sure that you do not step out of the regulations, so that this investment is protected inside the regulation and the exemption. Therefore, it's not offered to a lot of smaller investors, because a lot of people don't want to mess with it in the United States. Only your big broker houses in New York do it. And they bring in billions of dollars to this program every year. So the way that we work it is that we mostly invest in real estate. Most of our real estate investments are in the state of Texas. Texas is the strongest economy of all of the states in the United States. When the United States has a recession, Texas is usually the last state that's drawn into the recession, and it's the first state that comes out of the recession, because our economy is so diverse and so strong. So we don't get sucked down into a really bad recessive state. So let's say that you are interested in the Portfolio Interest Exemption Program. You would work with us and find an opportunity, a real estate opportunity that you're interested in. Most of our real estate opportunities pay somewhere between an 8% and 12% return annually. You will be basically a lien holder on a note and deed of trust and title of Texas real estate. You participate in that lien with us. We always also become an investor with you. Therefore, we're staying on top of the note deed of trust and making sure that the borrower pays us every single month. Because we want to earn money and you want to earn money. So we don't just throw you out into a sea and say good luck. You invest with us on a note deed of trust. In other words, your name is going to go on the lien against the title of the property. There's your security. It's very strong security. So the program is real simple. You have an interest, you tell us you have an interest, you say, I think I have X number of dollars that I would like to put to work in the United States. We send you opportunities for you to consider. And then if you like one of those opportunities, we start talking to you about doing legal work with us, of moving your money in and getting your name onto the note deed of trust, so you have the collateral or the title of the property to collateralize your investment. Again, our rates of return are anywhere from 8 to 12%. Sometimes they get a little larger. And it's just the way that people work in the United States. They're willing to pay more for money than they are in other countries.
cái So, lợi nhuận because a lot of của chúng times ta có được từ they're cái dự án doing đầu tư more. của bạn thường cao hơn so So với they're willing rất to nhiều pay more các because cái they move fast in quốc gia khác. A lot of these notes are going to be anywhere from 1 to 3 years. They're Và ở short-term đây investments. đây là khoản đầu tư ngắn hạn từ một So then đến the 3 năm. money is returned to you. Và cái You khoản can tiền say, được trả okay, cho các bạn để chúng ta có thể I nói don't với want you to return the money. I want you tôi to không muốn find phải được another trả lại tiền, project. tôi muốn tìm một cái dự án khác nữa. And Các so bạn we có thể work giúp with chúng you tôi to được hay find không? another Thế project. thì So chúng tôi when có thể this giúp các bạn project tìm một pays dự án off, khác. we invest it in the Và project. So your chúng money tôi hỗ trợ continues các to bạn có work. thể đầu tư cái khoản tiền đó để Again, cho một dự án nữa để chúng ta có thể tiếp tục kiếm được khoản lợi nhuận. Thế thì cái tiền một lần nữa tôi nhấn mạnh là gì? Cái tiền mà các bạn kiếm được từ cái việc đầu tư của chúng tôi quay trở lại các bạn ở Việt Nam, hỗ trợ và có thể các bạn có thể thành lập tài khoản ngân hàng ở Việt Nam để chuyển tiền đầu tư của bạn ở Việt Nam. Và nếu như các bạn ở Việt Nam chẳng hạn, bạn đầu tư khoản tài chính ở bất cứ một cái kênh nào đó, khoản thứ ba của Mỹ, thì chúng tôi luôn song hành để hỗ trợ bạn quốc gia khác. These are set up much like a private bank that we manage. Và You go on to your collateral and it's a note for you to trust. You work with us and your các bạn fund of investment with sẽ us gọi là on these làm việc và hợp tác của chúng tôi, và đây là một cách rất là chặt chẽ, rất là an toàn, Now, rất the là minh bạch. restrictions are Và you tất nhiên là cannot còn live có in the những United States of America. những cái quy định So gọi hạn your chế ở intention đây. is to Tất nhiên become bạn an không thể nào E5 gọi là investor. sống You ở Mỹ được. cannot also become a portfolio interest Bạn có thể trở thành một cái nhà đầu tư However, let's say that your wife thuế wants to become an E5 investor miễn lãi suất because you gọi want danh your mục children to và đầu come tư. into Tuy nhiên thì bạn có thể muốn có con cái của mình để có thể đi học ở Mỹ, và các bạn có thể là các cái doanh nhân ở Việt Nam, bạn có thể sống ở Việt Nam, nhưng bạn có thể trở thành một cái nhà đầu tư trong một cái chương trình vẫn như thế này, để làm sao có thể gọi cho con cái của mình đi học ở Mỹ thông qua cái việc mà có được EB-5. Nhưng các bạn có thể sống một vài số lượng ngày nhất định gọi là Mỹ, bạn có thể có gọi tài khoản gọi là Mỹ. Và đây là một trong những hạn chế của của cái chương trình này. Đây, cái hạn chế khác nữa là gì? Bạn cũng không thể nào sống cùng với gia đình của mình. Ví dụ như là con trai đi Mỹ chẳng hạn, và thực hiện hoạt động kinh doanh, ở Mỹ chẳng hạn, thì bạn không thể nào gọi là hỗ trợ được. Và ở những cái khía cạnh này thì chúng tôi cũng sẽ song hành cùng với lại các quý vị để làm sao có thể hỗ trợ quý vị, để làm sao có thể thực hiện được hoạt động hỗ trợ và tài chính cho những người thân của mình khi vào đầu tư ở bên Mỹ. Và đây cái tiết kiệm 30% tiền thuế, và đây là một khoản tiền rất là lớn. Chúng tôi làm đủ mọi cách để làm sao có thể hỗ trợ cho gọi là các bạn trong các hoạt động như thế này, và đó chính là cái công việc chính của chúng tôi. Xin các bạn gửi câu hỏi lên để ông David có thể trả lời các bạn trong cái vấn đề Send out the other question. vay vốn. So when I received the green card, the tax exemption or the interest exemption, how it should be? I didn't understand that. They cannot invest when I'm sorry. they want to ask them if they have a green card. Oh, if you have a green card, can you participate in portfolio interest? Khi mà bạn có thẻ xanh thì bạn có thể tham gia được cái chương trình này không? Phòng thương mại Texas Việt No, Nam you can't. là tổ If chức once you have a kết nối green giữa Vâng, khi mà bạn có thẻ doanh xanh nghiệp rồi và nhân dân Việt Nam thì bạn sẽ với được xem như là một doanh công nghiệp. dân của nước Mỹ. Now, until you get it, Và cho đến khi mà bạn có cái thẻ xanh ấy, thì tất nhiên bạn có thể được tham gia vào cái chương trình đó. and so that's not a problem. But once you receive Nhưng your mà khi green mà đã card, nhận cái thẻ xanh you're rồi considered a resident. thì khi đó bạn sẽ được xem như là một công dân của Mỹ, và chắc chắn là bạn sẽ không hội tụ cái điều kiện để có thể tham gia được cái chương trình miễn thuế lãi suất dành vào đầu tư nữa. Bởi vì chúng tôi không được đầu tư, dành riêng cho người nước ngoài thôi. Vâng, thành là người nước ngoài được ưu đãi trong vấn đề này. Chúng tôi không được. Thuế má này kia thì đó diễn ra rất nhiều vấn đề. Chương trình này là chính phủ liên bang là dành riêng những người nước ngoài. Thế này rất tốt cho các bạn để
tham gia vào chương trình này. So how much money for me required to participate in the program? The minimum investment is for our. Vâng, cái đầu tư chính. Generally speaking, $100,000. Vâng, nói chung thì nó là khoảng 100.000 đô la Mỹ. Tuy nhiên nếu như ai muốn gọi bắt đầu với một mức thấp hơn thì cũng được. Chúng ta có thể gọi là đầu tư vào các cái bất động sản, thì chúng tôi cũng sẽ làm việc trực tiếp với lại các cái nhà đầu tư khác nhau, với các cái mức đầu tư ban đầu khác nhau của họ, để làm sao có thể hiện thực hóa được các cái lợi ích của họ cũng như là các cái tham vọng, kỳ vọng đầu tư của họ. Ở Mỹ chúng tôi có một trong những cái hệ thống ngân hàng an toàn nhất, và đa phần các nhà đầu tư muốn định hướng các cái khoản đầu tư của mình sang Mỹ. Vâng, một số thì chúng ta có cái khoản gọi 100.000 đô la Mỹ, một số có thể có những khoản ít hơn hoặc có thể nhiều hơn chẳng hạn. Thì chúng tôi luôn luôn có cái sự hỗ trợ để sao có thể cung cấp được cho các quý vị cái cơ hội tốt nhất để có thể tham gia vào các cái chương trình như thế này. Vâng, tôi cảm thấy rất là gì mọi người đều cần phải có một cơ hội để làm sao có thể tham gia được một cái chương trình đầu tư. Tất cả để cái cơ hội này là gì công bằng dành cho tất cả mọi người. Tuy nhiên ở trong cái thế giới của chúng ta có thể thấy là gì hầu hết các cái cơ hội đều hầu hết các cơ hội nó chỉ gọi là hạn chế cho số gọi cá nhân rất nhỏ gọi mà thôi. Nó bằng mấy nhiều đấy. Vâng, nếu như ai chúng ta muốn thực hiện hoạt động như thế này với những cái khoản đầu tư của mình thì tôi cũng sẽ rất vui để có thể làm việc trực tiếp được với các cái nhà đầu tư gọi tiềm năng này. Vâng, đối thiểu ở đây là gì 2.000 đô la Mỹ. Vâng, tôi nhắc lại các bạn khi các bạn tham gia vào chương trình miễn lãi suất doanh nghiệp của đầu tư, họ không giữ tiền của bạn trong vòng khoảng 5 năm. Nếu như bạn đầu tư gọi thông qua các cái tập đoàn chẳng hạn, chúng tôi sẽ cần phải thấy các cái con số thống kê cũng như là các cái số liệu văn bản pháp lý gọi là Việt Nam, và đồng thời là đảm bảo rằng là cái hoạt động kinh doanh đó kinh doanh hợp pháp. Nếu như các bạn đầu tư với tư cách bạn cá nhân, thế thì chúng tôi There's nothing that requires us to say it has to be seasoned in a bank for so very long. Rõ ràng là cái quá trình thẩm tra các cái tài liệu danh mục của đầu tư nó sẽ ít phức tạp hơn. Thế thì đa phần các cái doanh nghiệp ở Việt Nam, các doanh nghiệp Việt Nam họ cũng có những nguồn thu nhập rất là lớn, họ không muốn cái nguồn thu nhập của họ bị lưu giữ ở cái tài khoản của ngân hàng của Việt Nam. Thì họ có thể làm cái việc tương tự như thế với các đối tác của chúng tôi. Có thể là gì là một người làm trong ngành nông nghiệp chẳng hạn, hay là một ai đó làm trong lĩnh vực bán lẻ chẳng hạn, bất luận là họ bỏ tiền như thế nào thì họ có thể tham gia vào trong một cái chương trình như thế này với gọi chúng tôi, và họ có thể gọi là tiền của họ có thể bị tất nhiên không có bất cứ một cái giới hạn nào đối với những trường hợp như thế. Và tất nhiên khi mà các bạn có tài khoản ở Mỹ, không ai có thể không ai được tiếp cận tài khoản như thế của bạn trừ gọi bạn ra. Và tất nhiên trong những trường hợp chúng ta có vấn đề với lại chính phủ chẳng hạn, một số những lĩnh vực khác nhạy cảm, đây là tiền của các bạn và nó được bảo vệ bởi hệ thống ngân hàng của chúng tôi, là hệ thống của pháp luật của Mỹ. Have you got any other questions? Bộ phận kỹ thuật còn câu hỏi nào từ các bạn ở dưới trực tuyến gửi lên không? Vâng, thế thì
Chúng tôi xin tạm kết thúc nơi đây trong buổi hội thảo trực tuyến này và xin hẹn với các bạn nhiều chương trình trực tuyến khác nữa và nhiều những dự án khác. Rất là cảm ơn các bạn đến và đã theo dõi trong trực tuyến hôm nay. Xin chào. Oh, I'm so intense. Nóng quá chị mà. Nóng quá chị kết thúc luôn. You must promise me that you provide air conditioning. What? Where? It's just so many people. There's so many people. Maybe especially the weak people like me. Well, bây giờ mời các anh chị dùng bữa trưa và chúng ta có thể hội thảo thêm. Bộ phận kỹ thuật còn vẫn còn à? Keep going. Bộ phận kỹ thuật chưa cho chúng ta rời khỏi ghế bộ. Okay, what do you want to talk about? You just like socialize. Oh, more questions. More socialize. We have to reel on him because I know that maybe we need to connect you affiliation with him to promote our project. Ra được đáo hạn với thời gian tạm trú ở Mỹ lên đến 7 năm. Tuy nhiên thì bên cạnh đó cũng còn nhiều thách thức đặt ra đối với các nhà đầu tư Việt Nam. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngắn sau đây. Bộ Đầu tư và Di trú của Mỹ chấp thuận bản thân nhà đầu tư cùng với vợ, chồng hoặc con cái dưới 21 tuổi sẽ được phép vào Mỹ để làm việc. Người đàn bà này là Cathy Nguyễn, một trong những Việt kiều sinh sống ở thành phố Austin, tiểu bang Texas, Mỹ nhiều năm. Bà làm dịch vụ tư vấn thẻ di trú và đầu tư xuất nhập khẩu theo chuỗi. Cathy Nguyễn cũng rất hiểu tâm lý của người Việt là mong muốn an cư, lạc nghiệp. Chúng tôi là người Mỹ gốc Việt cũng như tất cả những người Mỹ hoặc những người ngoại quốc khác, họ đều muốn có một nơi nào đó để họ đầu tư hoặc là họ mua. Không những đầu tư xây dựng và cho thuê các gian hàng bán sản phẩm tại các khu đô thị thương mại, Cathy Nguyễn còn trực tiếp mua đất làm nhà xưởng sản xuất kinh doanh may mặc ngay tại thành phố Houston, Texas, Mỹ. Bà kỳ vọng những sản phẩm do bà làm ra có xuất xứ từ Mỹ sẽ sớm được nhập khẩu về Việt Nam. Công ty Lucky Soil của Cathy Nguyễn đầu tư hơn 6.500 m² tại trung tâm thương mại quốc tế Owen nằm trong khu bán sỉ quan trọng của thành phố Houston, tiểu bang Texas. Nơi đây tập trung hoạt động thương mại của nhiều người châu Á và Việt Nam trên đất Mỹ. Và để chuẩn bị cho chuỗi dịch vụ tư vấn di trú, tư vấn đầu tư xuất nhập khẩu vào thị trường Mỹ, Cathy Nguyễn đã trở về Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam để xúc tiến khách hàng. Tôi cũng cảm thấy rằng là môi trường ở Mỹ là một môi trường giáo dục và có môi trường giáo dục và y tế rất là tốt, và tôi hy vọng rằng là việc nhập thẻ xanh này sẽ tạo điều kiện cho các con cái của chúng tôi có thể học ở Mỹ. Thứ nhất là về miễn phí. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất đối với các nhà đầu tư và doanh nhân Việt Nam vẫn là cần nắm rõ nhu cầu của thị trường, những quy định nghiêm ngặt của luật pháp Mỹ, từ đó mới có thể định cư tại Mỹ để làm ăn, buôn bán. Lần này về Việt Nam, Lucky Soil chúng tôi kỳ vọng rất nhiều và các doanh nhân Việt Nam sẽ đầu tư và trao đổi kinh tế xuất nhập khẩu từ Việt Nam đến Texas nói riêng và toàn Nam Mỹ nói chung. Trong bối cảnh đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Chiến lược Xuyên Thái Bình Dương TPP đang dần có kết quả tốt, thì trong tương lai gần, quan hệ thương mại Việt-Mỹ sẽ ngày càng phát triển. Cùng với kênh đào Panama sẽ được hoàn thiện nâng cấp vào năm 2016, giúp cho tuyến hàng hải đến tận vùng Tây Nam nước Mỹ, trong đó có tiểu bang Texas. Những yếu tố này mở ra thêm nhiều cơ hội cho nhà đầu tư và doanh nhân Việt Nam giao thương giữa Việt Nam và Mỹ đối với các doanh nhân Việt Nam. Ăn buôn bán. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất đối với các nhà đầu tư và doanh nhân Việt Nam vẫn là cần nắm rõ nhu cầu của thị trường, những quy định nghiêm ngặt của luật pháp Mỹ, từ đó mới có thể định cư tại Mỹ để trong bối cảnh đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Chiến lược Xuyên Thái Bình Dương TPP đang ăn buôn bán tốt, thì trong tương lai gần, quan hệ thương mại Việt-Mỹ sẽ ngày càng phát triển.
cùng với kênh đào các doanh Panama nhân sẽ được hoàn thiện nâng Việt cấp Nam vào năm sẽ đầu tư 2016, và trao đổi giúp kinh cho tế tuyến hàng hải đến xuất nhập tận khẩu vùng Tây Nam nước từ Việt Mỹ, Nam trong đó đến có tiểu bang Texas nói riêng và toàn Mỹ nói Những chung. yếu tố này trong bối cảnh đàm phán hiệp định đối tác kinh tế chiến lược xuyên Thái Bình Dương TPP đang dần có kết quả tốt, thì trong tương lai gần, quan hệ thương mại Việt-Mỹ sẽ ngày càng phát triển. Cùng với kênh đào Panama sẽ được hoàn thiện nâng cấp vào năm 2016, giúp cho tuyến hàng hải đến tận vùng Tây Nam nước Mỹ, trong đó có tiểu bang Texas. Những yếu tố này mở ra thêm nhiều cơ hội cho nhà đầu tư và doanh nhân Việt Nam giao thương giữa Việt Nam và Mỹ đối với các doanh nhân Việt Nam. Tới dự án Westin, các nhà đầu tư của EB-5 chúng tôi cũng sẽ ở Sài Gòn và chúng tôi cũng có phần bài của trình bày. And these will be videotaped, and there will be the developers of the project will be there answering questions about the development. There will be immigration attorneys there. I will be there. Kathy will be there, and we'll be answering questions about how, from beginning to end, how an EB-5 investor will be treated and how they go through the process. That's going to be videotaped, and then Ms. Neal is going to put it on her website, the Texas Vietnam Chamber trang web của chúng tôi, It will be trang web của Texas Chamber của Việt Nam và đồng thời cũng trên trang web của Alice Partner, và mọi người có thể tới xem các clip này trên trang web bất cứ khi nào, bất cứ lúc nào. Và đồng thời nếu như các bạn tham gia vào trong cái chương trình miễn lãi suất của công ty thì bạn có thể gọi là gửi thư điện tử cho Texas Chamber, Texas Vietnam Chamber, và chúng tôi sẽ có các tài liệu liên quan được dịch sang tiếng Việt, và chúng tôi cũng sẽ gửi email các tài liệu này cho các bạn. Và đồng thời các bạn cũng có thể sang trang web của Alice Partner, các bạn có thể download rất nhiều các video mà tôi cũng đã thực hiện, rất nhiều các cái phần bài trình bày mà tôi cũng đã thực hiện ở nhiều nơi trên thế giới, cũng có những cái phần bài báo. Tuy nhiên rất buồn là bằng tiếng Anh. Tuy nhiên nếu như bạn quan tâm trong một bài báo nào đó cụ thể, hay một video nào đó cụ thể, thì tôi sẽ đảm bảo rằng là các tài liệu đó như thế cũng sẽ được gọi là hỗ trợ bọn phiên dịch để cho các bạn, để cho các bạn có thể tham chiếu, tham khảo với những cái tài liệu này một cách tốt hơn trong tương lai. Cuối cùng, nếu như các bạn muốn trở thành một phần của một phần để được gọi là chia sẻ các thông tin như thế này, thì các bạn chỉ cần yêu cầu với chị Kathy, hội trưởng viên ở đây để làm việc của tất cả chúng tôi là một thành viên ở trong một danh sách để có thể phát những cái tài liệu như thế này, thì các bạn sẽ nhận được những tài liệu này một cách tự động. Tất nhiên với chương trình này các bạn chưa phải là thành viên thì các bạn chưa có cái tài liệu này, nhưng mà trong tương lai thì các bạn trở thành thành viên thì các bạn sẽ nhận được cái tài liệu này, và các bạn ở trong một cái danh mục, một cái danh sách để sẽ được chia sẻ những tài liệu như thế này, thì các bạn sẽ là những cái người đầu tiên trước hết những ai khác để có thể tiếp cận với những các cái tài liệu, các thông tin quý báu như thế này. Rất cảm ơn. You're welcome. Hết rồi em. Chị kết thúc vừa nãy rồi, giờ em ghép này vô. Anh Sơn, thay mặt cho anh Sơn mời các em dùng cơm trưa, và chiều nay thì sẽ có bàn tròn cũng quay như vậy, cũng phỏng vấn thế này mà mo trực tiếp hơn, face to face là đối mặt với nhau đấy, để mà anh Sơn có thể quay tiếp để chiếu ra ngoài cho Facebook và YouTube cho tất cả mọi chương trình. Anh chưa ở đâu? Sơn nói với các bạn ở đâu?